Và đây là những cái mô hình nến và những cái chiến lược giao dịch dành cho những người mới bước chân tham gia vào thị trường, nhưng nó vẫn đem lại hiệu quả cho mọi người. Nó có thể giúp cho mọi người kiếm được khoảng 50 đô, 100 đô một ngày, nó là chuyện bình thường. Chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Trong video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái chiến lược giao dịch rất phù hợp cho những cái bạn mới tham gia vào thị trường và chưa có kinh nghiệm. Và hai nữa nó sẽ phù hợp cho những bạn có cái số vốn nhỏ, khoảng tầm đâu đấy mình nghĩ là khoảng 1 triệu đến 2 triệu là các bạn có thể áp dụng được cái hệ thống giao dịch này một cách có hiệu quả rồi. Và hai nữa là mình cũng muốn chia sẻ cho mọi người thêm về cái quan điểm của mình để giúp cho mọi người, những cái bạn mới khi bước chân vào thị trường này, các bạn có thể tự tạo ra một cái hệ thống giao dịch riêng của mình với những cái mà mình sẽ chia sẻ với các bạn sau đây. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu video của chúng ta ngay sau đây. Trước khi bắt đầu video của chúng ta thì mình muốn nhắc lại cho mọi người, tại vì mình nhận được khá là nhiều câu hỏi của mọi người về cái nhóm mà hỗ trợ dành cho trader mới bước chân vào thị trường. Thì ở thời điểm hiện tại mình đang có một cái nhóm mới, mình đang có một cái nhóm private, tức là một cái nhóm kín để giúp cho mọi người khi mà mới bước chân vào thị trường thì mọi người có những cái tín hiệu, cũng như là mọi người có một cái nơi để mọi người trao đổi toàn bộ những kiến thức của mình cũng như là kiến thức của những cái bạn khác dành cho mọi người. Và đây nó sẽ là một cái kênh mà để mình trực tiếp hỗ trợ cho các bạn, bởi vì nếu mà các bạn thấy là chúng ta mới bước chân về thị trường mà chúng ta bơi ở trong một cái biển kiến thức nó rất là rộng và không có một cái nơi để cho những cái người mà gọi là những người trader thực thụ, mình tạm gọi là như thế, nói chuyện để trao đổi với nhau, thì mọi người sẽ rất là dễ bị lạc lối. Bởi vì rất là đơn giản thôi, ở ngoài kia nếu mọi người chỉ đăng một câu rất là ngắn lên trên Facebook như kiểu là mình có một số vốn là khoảng 50 triệu mà mình muốn tìm hiểu vào thị trường Forex thì có thể ai giúp được mình hay không, thì chắc chắn là sẽ có rất là nhiều người sẽ chủ động nhảy vào nhắn tin và inbox cho bạn để muốn giúp bạn. Thì mình cũng không muốn nói là tất cả những người đó đều là xấu, nhưng mà gần như những gì mình thấy ở trong thị trường này là đấy là những cái điều các bạn nên phải cảnh giác, bởi vì có rất là nhiều người ta không phải có ý định, người ta muốn giúp bạn thực sự đó. Thế nên là cái ý tưởng của mình là mình muốn tạo ra cái group kín này, nó là như vậy. Tất cả những cái người vào đây chúng ta đều sẽ phải lọc để họ là những cái trader, tức là cái mục đích của họ đều là muốn trader và muốn kiếm được lợi nhuận từ thị trường này, chứ không phải những cái mục đích như kiểu là làm IB rồi đổ gà rồi đưa ra những cái offer hấp dẫn cho mọi người và cuối cùng là làm cho người khác mất tiền. Thì đó, đây là cái channel của mình và có một group chat của mình, thì toàn bộ những cái thông tin ở đây thì mọi người có thể thấy nó sẽ là một cái kênh giống như là tâm sự và chia sẻ kiến thức nhiều hơn là một cái group mà kiểu chuyên bán tín hiệu như mọi người vẫn thường gặp. Thì đây sẽ là cái điểm khác của Forex đối với những cái channel khác và đối với những cái loại hình kênh tín hiệu khác. Và đó, thì để tham gia thì rất đơn giản, thì mọi người có thể xem ở trên YouTube của Forex và mọi người bấm vào nội dung một cái video bất kỳ ở trong phần mô tả. Thì nó sẽ có cái phần mà form đăng ký hỗ trợ trader mới, thì mọi người bấm vào đó, mọi người theo dõi các cái bước ở trong đó và điền hết những cái form đấy, và các bạn thư ký của mình sẽ hỗ trợ cho mọi người, add mọi người vào nhóm, đúng không ạ? Và đấy là những cái bước mà mình muốn nhắc lại cho mọi người, bởi vì mình thấy có rất là nhiều bạn vẫn đang hỏi mình là cách thức để gia nhập group kín này nó là như thế nào. Đó, thì rất vui mừng là mình sẽ được gặp các bạn trong tương lai ở trong group của Forex, và chúng ta sẽ cùng bắt đầu cái nội dung chính của chúng ta ngày hôm nay ngay sau đây. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào cái nội dung chính của chúng ta ngay sau đây. Ngày hôm nay là mình muốn giới thiệu cho mọi người, thứ nhất là một cái hệ thống giao dịch là có thể cả đánh scalp và đánh swing, sử dụng RSI và sử dụng những cái mô hình nến. Vậy thì cái mà chúng ta cần phải chuẩn bị trước khi chúng ta sử dụng cái hệ thống giao dịch này, và trước khi chúng ta sẽ học về cách xây dựng một cái hệ thống giao dịch như thế nào, thì chúng ta cần phải đi lượt lại một vài cái khái niệm cơ bản. Thứ nhất, RSI là gì? Và mình đã có tổng hợp cho mọi người toàn bộ những cái thông tin của mình ở trên đây là về RSI một cách ngắn gọn nhất, một cách dễ hiểu nhất dành cho mọi người. Thì RSI nó là một cái chỉ báo dao động và thể hiện lực mua và bán của thị trường. Nếu mà mọi người muốn xem về một cái chi tiết về RSI thì mọi người có thể xem lại ở trong cái video của mình là về RSI chuyên biệt. Trong đó mình đã có giới thiệu tất cả những cái thông tin của mình về RSI rồi. Còn ở đây mình sẽ chỉ tóm tắt lại cho mọi người thôi. Và cái điểm mà nó rất quan trọng ở đây chúng ta muốn nói đó là gì, là RSI nó sẽ chạy trong khoảng giá từ 0 đến 100. Và nếu là RSI nó ở trên trường hợp nó trên 70 thì thị trường nó đang ở trong trạng thái là nó quá mua. Còn nếu mà thị trường ở trong trạng thái dưới RSI nó ở trong dưới 30 thì thị trường đang ở trong trạng thái là nó quá bán. Và khi mà thị trường nó ở trong trạng thái sideways thì giá đi ngang và RSI nó sẽ không rõ ràng. Thì đây là những cái kiến thức cơ bản và những cái kiến thức nền tảng để cho mọi người xây dựng được cái hệ thống giao dịch, cũng như là mọi người áp dụng được cái hệ thống giao dịch của mình ngày hôm nay. Thì mọi người nhớ những cái điều này giúp mình. Và có một điều mà mình muốn lưu ý mọi người rất là nhiều lần rồi, đó là gì? Đó là
khi mà RSI nó đang báo hiệu trong một cái trạng thái là quá mua hoặc là quá bán thì không có nghĩa là thị trường nó sẽ đảo chiều ngay lập tức. Và đây là một cái điều mà mình muốn mọi người nhớ rất là kỹ, và mọi người phải nhớ cái thuộc lòng cái điều này giúp mình. Và mình đã nốt lại những cái điều này trên màn hình rồi. Đó là gì? Đó là quá mua hoặc quá bán không có nghĩa là ngay lập tức nó sẽ đảo chiều. Và trong một cái xu hướng downtrend hoặc trong một cái xu hướng uptrend thì thị trường nó có thể nó sẽ tiếp tục cái xu hướng đó trong một cái khoảng thời gian tương đối là dài, mặc dù là cái RSI nó đang ở trong trạng thái là quá mua và quá bán, đúng không ạ? Đó. Vậy thì đây là một cái sai lầm mà rất là nhiều người mắc phải ở trong thị trường này, và nó sẽ là một cái sự hiểu nhầm của tất cả mọi người. Thì mình đã có một cái ví dụ nho nhỏ ở đây cho mọi người có thể nhìn thấy rõ ràng hơn về cái điều này. Đó là khi mà mọi người nhìn thấy ở đây là RSI nó đang ở trong cái trạng thái là nó đang ở quá mua, đúng không ạ? Thì ngay sau đó giá nó sẽ vẫn có khả năng nó sẽ tiếp tục, nó sẽ đi lên tiếp. Xong ở đây mặc dù nó là quá mua, đúng không ạ, nhưng ở đây nó sẽ tiếp tục duy trì cái trạng thái nó quá mua và nó tiếp tục nó sẽ đi lên tiếp và nó chưa có dấu hiệu nó dừng lại. Đó. Thế nên là mọi người cần phải hiểu được bản chất và mọi người cần phải nắm được những cái điều này, chứ chúng ta sẽ không trở nên chúng ta mù quáng là nếu mà nó cứ quá mua là chúng ta sẽ bán, và ngược lại nó quá bán là chúng ta sẽ mua, đúng không ạ? Đấy là cái điều đầu tiên mà chúng ta cần phải biết khi chúng ta xác định cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay, đấy là về RSI. Còn về cái vấn đề thứ hai nữa là gì? Trong cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay, chúng ta sẽ sử dụng rất là nhiều cái mô hình nến đảo chiều. Nếu các bạn chưa nắm rõ về những cái mô hình nến đảo chiều thì các bạn hãy làm theo cái hướng dẫn sau đây của mình. Đó là mọi người có thể vào YouTube của em Forex, xong sau đấy mọi người sẽ tìm kiếm với cái từ khóa là nến đảo chiều. Thì ngay sau đấy nó sẽ có 3 cái video mọi người cần phải xem và mọi người cần phải lưu ý, đấy là 40.1, 40.2 và 40.3. Đấy là 3 cái mô hình nến đảo chiều rất là quen thuộc và rất là mạnh và có giá trị trên thị trường này để cho mọi người sử dụng. Và mọi người sẽ sử dụng nó làm cái công cụ thứ hai để mọi người áp dụng vào cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay, đúng không ạ? Và nên nhớ những cái mô hình nến giao dịch nó rất là lợi hại và mọi người phải nhớ và mọi người phải thuộc những cái mô hình nến này giúp mình. Và chúng ta sẽ đi vào chi tiết cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay, chúng ta sẽ có điều gì. Và một cái nhân tố nữa của cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay đấy là về hỗ trợ và kháng cự, là mọi người cũng phải nắm được rất rõ cái điều này giúp mình. Nếu một lần nữa mọi người chưa nắm rõ về hỗ trợ kháng cự thì mọi người hãy vào YouTube của em Forex và mọi người hãy gõ từ khóa là hỗ trợ. Thì mình có cái video là bí mật Forex số 17 là 6 mẹo hiệu quả để xác định vùng hỗ trợ và vùng kháng cự cứng. Thì đây nó sẽ là những cái mẹo để giúp cho mọi người xác định được cái vùng hỗ trợ và xác định cái vùng kháng cự. Từ đó mọi người sẽ làm lại cấu tạo nên một cái phần mới của cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay. Vậy là chúng ta có 3 cái điều chúng ta cần phải nắm được để chúng ta xây dựng được cái hệ thống giao dịch của chúng ta. Thứ nhất là về RSI, thứ hai là về những cái mô hình nến, và thứ ba là về hỗ trợ và kháng cự, đúng không ạ? Mọi người cứ nắm rõ được 3 cái yếu tố đó và chúng ta sẽ bắt đầu với cái hệ thống giao dịch của chúng ta ngày hôm nay chi tiết xem nó như thế nào, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta sẽ đi vào cái hệ thống giao dịch rất là cơ bản nhưng nó vẫn rất là có hiệu quả của chúng ta ở thời điểm hiện tại. Đó là gì? Là chúng ta sẽ kết hợp RSI với những cái vùng hỗ trợ và với cái vùng kháng cự để chúng ta ra được một cái hệ thống giao dịch. Và đây sẽ là một cái hệ thống giao dịch rất là đơn giản nhưng có hiệu quả. Và nó sẽ là một cái gọi là cái tư duy để xây dựng một cái hệ thống giao dịch mà mình sẽ nói rõ hơn cho mọi người trong cái phần sau của video này. Và ở đây chúng ta sẽ có một cái chiến thuật của chúng ta được hình thành nên theo công thức sau. Đó là khi mà chỉ báo RSI vượt cái mức là 70 thì giá trên thị trường đang chạm cái đường kháng cự thì chúng ta sẽ đặt cái lệnh của chúng ta là một cái lệnh sell. Và ngược lại, khi mà chỉ báo RSI vượt mức 30 và giá trên thị trường chạm mức hỗ trợ thì chúng ta thể đặt một cái lệnh chúng ta buy, đúng không ạ? Mọi người nghe thì thấy có vẻ nó sẽ rất là đơn giản nhưng mình sẽ chỉ cho mọi người nó sẽ hiệu quả như thế nào. Ví dụ như ở trong cái ví dụ này của mình, mọi người có thể áp dụng cho cặp vàng và với cái khung thời gian mọi người áp dụng đấy là khung 4 giờ. Đó. Thì như ở đây mọi người có thể thấy là mọi người xác định được một cái vùng đáy ở đây, vùng hỗ trợ ở đây. Đó, đúng không ạ? Giá nó cứ chạm đây nó sẽ bật lên, đúng không ạ? Thì ở đây mọi người xác định một cái vùng hỗ trợ này và RSI ở đây nó bắt đầu chạm vào cái vùng 30 và nó bật lên. Thì mọi người chỉ cần có một cái sự xác nhận là giá nó đã chạm vào vùng hỗ trợ và nó bật lên thì mọi người có thể vào mở được một cái lệnh long của mọi người ở thời điểm này. Đó. Thực ra là nghe thì nó rất đơn giản và mọi người hay chê những cái điều nó đơn giản, nhưng đến thời điểm hiện tại thì một cái điều bí mật mà mình muốn nói cho mọi người đấy là khi chúng ta giao dịch trên thị trường này, cái xu thế ở thời điểm hiện tại và trong tương lai nó sẽ là càng đơn giản, nó sẽ càng hiệu quả hơn rất là nhiều. Còn nếu mà mọi người muốn theo đuổi những cái phức tạp thì có khi nó chưa chắc nó đem lại hiệu quả như những cái hệ thống giao dịch đơn giản này đâu. Đó, đúng không ạ? Thì đây là cái hệ thống giao dịch đầu tiên mà mình muốn giới thiệu cho mọi người, đấy là RSI. Mọi người chỉ cần kết hợp cho mình một cách vững chắc và một cách bài bản đối với cái vùng hỗ trợ và vùng kháng cự thôi
là đảm bảo nó sẽ mang lại cái mức hiệu quả rất là cao cho mọi người. Còn nếu ở trong cái thời điểm mà giá nó chạm vào cái vùng kháng cự ở trên và RSI nó chạm vào cái vùng là quá mua thì mọi người có thể mở cái lệnh sell, và cái kết quả chúng ta là gì? Cái lệnh sell đấy của chúng ta gần như cái khả năng nó có lời nó sẽ rất là cao. Và nên nhớ đây là cái hệ thống giao dịch của mọi người đầu tiên khi mà mọi người bước chân thị trường này với số vốn nhỏ. Mình nghĩ là chúng ta nên đi vào với những cái hệ thống giao dịch đơn giản, ít phức tạp, ít chỉ báo và nó vẫn đạt được cái hiệu quả cao. Thì đấy là cái mục đích khi mà mọi người mới bước chân vào thị trường, đúng không ạ? Đấy là chúng ta sẽ xong cái hệ thống giao dịch của chúng ta ở cái điều thứ nhất, và chúng ta sẽ sang cái hệ thống giao dịch của chúng ta ở thứ hai, và chúng ta sẽ tìm cách là chúng ta có thể tùy biến và chúng ta sẽ sáng tạo ra những cái hệ thống giao dịch của riêng mình như thế nào, và mình sẽ chỉ cho các bạn ngay sau đây. Đây là một cái ví dụ nữa của mình là để cho mọi người kết hợp được giữa cái vùng kháng cự và cái vùng mà RSI. Đó là gì? Ở trong cái trường hợp trước thì chúng ta biết là khi mà giá nó chạm vào cái vùng hỗ trợ và RSI nó ở dưới 30 thì mọi người có thể mở một cái lệnh mua. Còn ở trong trường hợp này là khi giá chạm cái kháng cự và RSI nó ở trên 70 thì mọi người có thể mở một cái lệnh bán. Đó. Mọi người có thể thấy những cái vùng đỉnh ở đây. Đó, đúng không ạ? Chạm vào đây rất là nhiều lần thì chúng ta tạo ra được một cái vùng hỗ trợ ở đây, một cái vùng kháng cự ở đây. Xong cộng vào đấy là RSI ở đây bắt đầu nó ở trên 70, nó bắt đầu nó cụp xuống thì mọi người có thể đợi. Cái điểm 2 nó sẽ một cái điểm entry rất là đẹp cho mọi người để mọi người vào cái lệnh mọi người sell, và mọi người sẽ kết quả sell rất là tốt, đúng không ạ? Kể cả cái điểm 1 này cũng như vậy. Đó. Thì đây là một cái ví dụ của mình khi mà chúng ta mở một cái lệnh sell khi nào, đúng không ạ? Mọi người nhớ cái điều này giúp mình. Chúng ta sẽ đi vào cái hệ thống giao dịch thứ hai của chúng ta, và chúng ta sẽ cùng tìm cách chúng ta tùy biến cái hệ thống giao dịch này theo cái khả năng cũng như là theo cái mức độ sáng tạo của mỗi người nó như thế nào. Và trong đây mình sẽ đưa cho mọi người hai cái gợi ý để mọi người biết được cách xây dựng hệ thống giao dịch này như thế nào, đúng không ạ? Và cái hệ thống giao dịch thứ hai này của chúng ta sẽ dùng RSI cộng với những cái mô hình nến. Thì ở đây cái ví dụ của mình đầu tiên sẽ là cái mô hình nến là RSI cộng cái mô hình nến là Shooting Star. Vậy thì chúng ta sẽ nhắc qua lại một chút về cái nến Shooting Star nó là như thế nào. Thì Shooting Star nó là một cái nến như mọi người thấy là ở đây chưa có hai cái mẫu hình nến Shooting Star với cái đặc điểm nó là bóng nến trên dài. Đó, cái phần này rất là dài, đúng không ạ? Phần thân nến thì ngắn, phần này rất là ngắn. Bóng nến dưới rất ngắn hoặc gần như nó là không có. Bóng nến nó sẽ là cái phần này. Đó. Và biểu hiện nó là một cái biến thể của cái nến doji bia mộ và nó xuất hiện ở một cái vùng khóa mua. Đó. Thì vậy thì chúng ta sẽ tìm xem là khi nào thị trường nó ở cái thời điểm nó quá mua, tức là RSI nó ở trên cái RSI 70 và chúng ta xuất hiện một nến Shooting Star thì chúng ta sẽ vào một cái lệnh sell ở đây. Đó. Và chúng ta sẽ cái entry chúng ta sẽ vào lệnh khi nào? Chúng ta sẽ vào lệnh khi mà giá đóng cửa của nến Shooting Star. Đó. Hoặc chúng ta chắc ăn hơn, chúng ta một cái nến xác nhận và sell tại cái nến xác nhận. Đó, rất là đơn giản nhưng thực sự nó rất hiệu quả đến cái thời điểm của chúng ta vẫn đang dùng và mình vẫn đang thấy là nó đem lại cái mức lợi nhuận cho mình. Đó. Và điểm stop loss chúng ta là chúng ta stop loss ở cái điểm kháng cự gần nhất. Take profit là x2 hoặc x3 lần mức stop loss. Chúng ta sẽ rơi vào mức khoảng 2R hoặc là 3R, hoặc chúng ta có thể dùng Fibonacci chúng ta xác định cái mức mà take profit của chúng ta. Đó. Đây là cái ví dụ. Như mọi người thấy được ở trên hình thì nó là chúng ta có những cái vùng hỗ trợ vùng kháng cự của chúng ta ở đây. Đó. Và thời điểm này nó xuất hiện cái mô hình đến Shooting Star ở đây và RSI đây nó gần như nó chạm ở trên cái vùng 70 và bắt đầu nó cụp xuống. Thì chúng ta có thể mở một cái lệnh mua, một cái lệnh bán chúng ta ở đây và chúng ta đã có lợi nhuận với cái lệnh bán này rồi, đúng không ạ? Đấy là cái kết hợp của chúng ta với một cái mô hình nến đảo chiều quen thuộc. Vậy còn chúng ta kết hợp cái mô hình nến đảo chiều này với cái trường hợp mà chúng ta muốn mở cái lệnh mua thì sao? Thì chúng ta sẽ dùng cái mô hình nến là mô hình nến hammer, tức là một cái mô hình nến búa để chúng ta xác nhận cái điều này. Thì hammer nó là một cái gì? Nó là một cái phần râu nến cực dài. Đó, nó gần như là một sự đảo ngược của cái nến Shooting Star ở trước thôi. Thân nến ở trên này bóng nến dài và phần thân nến nhỏ. Đó, đúng không ạ? Đây là tất cả những cái đặc điểm hồi trước thì Shooting Star thì nó quay ngược lại và cái hammer này nó là một cái sự đảo ngược của cái Shooting Star thôi. Đó. Và cái điểm để mà chúng ta mở ra cái lệnh của chúng ta mua đó là gì? Nó là khi RSI ở dưới 30 và nến hammer xuất hiện. Đó, đúng không ạ? Và điểm vào entry chúng ta sẽ là vào khi giá đóng cửa của nến hammer, hoặc chúng ta muốn chắc ăn hơn thì chúng ta sẽ đợi một cái cây nến xác nhận thì chúng ta sẽ buy tại cái nến xác nhận. Stop loss ở đâu? Stop loss ở mức hỗ trợ gần nhất và take profit ở mức là 2R hoặc là 3R. Nó gần như nó ngược lại với trường hợp chúng ta sell. Đó. Đây. Mọi người ở trong hình mọi người sẽ thấy một cái vùng hỗ trợ ở đây. Thì giá đây chạm vùng hỗ trợ và nó tạo ra một cái nến
đảo chiều ở đây thì chúng ta có thể mua ở đâu đó quanh đây, stop loss ở dưới này đó, RSI ở đây, và chúng ta có kết quả là cái lệnh này của chúng ta có lời. Và đây là những cái mô hình nến và những cái chiến lược giao dịch dành cho những người mới bước chân tham gia vào thị trường, nhưng nó vẫn đem lại hiệu quả cho mọi người. Nó có thể giúp cho mọi người kiếm được khoảng 50 đô, 100 đô một ngày, nó là chuyện bình thường, và mình nghĩ đây là cái chuyện mà mọi người có thể làm được đó. Thì mọi người lưu ý những cái điều này giúp mình. Vậy thì chúng ta đi qua những cái mô hình nến và những cái chiến lược cơ bản chúng ta ngày hôm nay, và chúng ta sẽ quay lại cái vấn đề mà mình muốn nói cho mọi người ngay từ đầu cái video này, đó là vậy thì tôi muốn xây dựng cái hệ thống giao dịch của riêng tôi thì tôi sẽ làm như thế nào? Mình có giới thiệu với mọi người rất là nhiều cái mô hình nến đảo chiều ở đây, thì mọi người có thể thấy được là khi mà mọi người xây dựng những cái hệ thống giao dịch riêng của mình, tức là nếu mọi người không muốn đến shooting star, mọi người không muốn dùng cái nến hammer, thì mọi người có thể kết hợp với những cái nến khác, ví dụ nến doji, bia mộ, nến hoặc là nến đỉnh nhíp, hoặc ngược lại bên kia nó sẽ có nến búa hoặc là nến đáy nhíp, để mọi người tạo ra được cái hệ thống giao dịch của riêng mình. Thì cái ý tưởng của nó là nếu mà tốt nhất thì hãy tạo ra một cái combo như sau. Thứ nhất là sử dụng RSI để xác định khi nào nó ở trong trạng thái quá mua hoặc trong trạng thái quá bán, kết hợp với cái điểm ở đó nó có gần cái vùng hỗ trợ hoặc gần cái vùng kháng cự của mọi người. Thứ ba nữa là kết hợp với những cái mô hình nến đảo chiều đó, thì mọi người kết hợp được ba cái điều này giúp mình thì mọi người sẽ tự tạo ra được một cái mô hình nến hoàn chỉnh của mọi người. Ví dụ tôi là một người mới bước chân vào thị trường, tôi cảm thấy những cái nến shooting star, tôi cảm thấy những cái nến mà kiểu hammer nó không phù hợp, tôi thấy rất là ít xuất hiện trong những cái biểu đồ của tôi, thì tôi sẽ đổi sang cái mô hình nến khác. Ví dụ tôi đổi sang mô hình đỉnh nhíp hoặc đổi sang mô hình đáy nhíp, miễn là khi các bạn kết hợp vào thì các bạn phải đảm bảo được các yếu tố có nhận này, có hỗ trợ và kháng cự để xác nhận này, và có những cái mô hình nến tại những cái điểm đó để xác nhận, thì cái hệ thống giao dịch các bạn nó sẽ đi vào hoạt động trơn tru và sẽ đi vào hoạt động có hiệu quả. Chỉ đơn giản thôi, ví dụ là RSI các bạn là dưới 30, xong ở đó nó cộng với một vùng hỗ trợ, xong cộng vào đó nó xuất hiện một cái mô hình nến đảo chiều tăng giá, thì nó một cái mô hình nến này, ví dụ nến doji chuồn, nến nhấn chìm tăng hoặc nến đường nhọn, thì đó nó sẽ là một cái hệ thống giao dịch đã gọi là tương đối hoàn chỉnh của mọi người rồi, bởi vì chúng ta có đến 3 cái nhân tố của chúng ta xác định cái điểm của chúng ta vào lệnh cơ đó. Thế nên đây là những cái khái niệm mình nghĩ là rất là đơn giản, nhưng mọi người đã đánh quên nó và mọi người mải miết đi, mọi người tìm những cái điều khác nó cao siêu hơn và nó phức tạp hơn. Nhưng thực tế ở thời điểm hiện tại, những cái gì nó đơn giản nó mới là những cái gì mang lại hiệu quả nhất cho mọi người, đúng không ạ? Và trên đây là toàn bộ những cái điều mà mình muốn chia sẻ cho mọi người về cách xây dựng hệ thống giao dịch dành cho những người mới. Đối với những người có tài khoản khoảng 1 triệu, 2 triệu và mọi người có thể kiếm được những cái mức lợi nhuận tương xứng ở trên thị trường này, và nó sẽ không đến mức quá là phức tạp đến nỗi là mọi người không thể hiểu được, hoặc là mọi người không thể tự xây dựng cho mình được một hệ thống giao dịch của riêng mình. Và rất hy vọng là mình thấy hệ thống giao dịch của mình hoạt động và trơn tru và đem lại mọi người mức lợi nhuận trong tương lai. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video của mình. Xin chào.